Còn giờ thì anh em nghĩ mình đã miên nhiễm với độ dị của JoJo hả? Đừng bao giờ quên là cái bộ này nó đã vượt tầm vũ trụ, tự xếp mình vào một cái tệp riêng mà không chung đụng với bất kỳ ai rồi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về người đá. Gọi là người đá không phải vì chơi đá, vì đơn giản chúng nó thực sự là đá. Một giống loài sống lặng lẽ như đá ven đường, nhưng âm thầm giật dây cả câu chuyện, mở công ty dược, săn người và vẫn dành để mặc đồ Fashion Week. Tụi mình biết nhiều anh em đang hóng video tóm tắt JoJo Leon dữ lắm, và tin vui là tụi mình đang vắt đá não lắm rồi đây. Nhưng do phải tự dịch từng câu, chắt lọc từng chi tiết nên thời gian làm hơi lâu xíu. Trong lúc chờ đợi, mời anh em thưởng thức mấy video JoJo khác của tụi mình trong lúc chờ món chính lên nhá. Ê khoan đã, nốt nhẹ cho anh em trước khi thắc mắc. Đám người đá này cũng có stand hết, nhưng mà tụi mình đã có hẳn một video riêng zoom kỹ từng stand rồi, nên trong clip này tụi mình chỉ lướt sơ cho dễ nuốt thôi. Phân tích chi tiết nữa là mình phải vào spa massage miền Tây mất. Ok, cũng bắt đầu khám phá thế giới đá biết đi thế nào. Người đá, một chủng loài bí ẩn tiến hóa song song với loài người, nhưng thay vì dựa trên carbon như sinh vật bình thường, tụi này xài silicon làm nền tảng sinh học. Đúng rồi đó, bạn không nghe nhầm đâu. Thay vì sống xanh thì tụi nó sống đá đúng nghĩa. Khi không hoạt động, người đá có thể đông cứng toàn bộ hoạt động sinh học, chịu được từ cái nóng cháy người đến cái lạnh cắt da, và hoàn toàn không có ai phát hiện. Vì trong lúc này tụi nó sẽ không khác gì mấy hòn đá cuội ven đường. Và không dừng lại ở đó, Araki còn mạnh tay thêm vào động vật đá. Tụi nó cũng có cơ chế hoạt động như người đá và nguy hiểm không kém. Có thể nói, ngay cả khi loài người diệt vong, thì tụi này vẫn sẽ nhởn nhơ và tiếp nối loài người lên làm loài thống trị thế giới. Không ai biết chính xác khi nào một người đá sẽ rơi vào giấc mộng đá, vì thời điểm ngủ hoàn toàn ngẫu nhiên theo cá nhân, kéo dài từ 30 đến 90 ngày. Sau đó thì họ không ngủ lại trong ít nhất 2 tháng, đúng kiểu ngủ một phát lấy sức sống tiếp. Trong lúc ngủ đông, họ ngừng thở hoàn toàn nhưng vẫn hô hấp qua da, chính xác là qua các vết nứt nho nhỏ như mấy cái khe giữ ẩm siêu cấp. Họ có thể chịu đựng nhiệt độ nóng như lò luyện 950 độ C hoặc lạnh như lòng người âm 240 độ C. Và trong thời gian đó, trên người họ có thể mọc đủ thứ như nấm, rêu, thậm chí là cả ngọc trai. Cơ chế cứng lại như đá khi ngủ đông là nhờ hệ thống tế bào siêu xịn, tích trữ nước bên trong và được bao bọc bởi thành tế bào giàu carbon. Đồ đạc mang theo cũng không thoát, sẽ bị phủ bởi màng cứng như sừng, rồi bong ra như gà lột da khi chủ nhân tỉnh lại. Người đá ưa công viên có tượng, vườn sang chảnh, đền thờ thanh tịnh và đặc biệt khoái nằm dưới cây phong có sóc. Nhưng tuyệt đối sẽ tránh những nơi dễ bị ngập lụt, mưa nhựa cây hay bị chim tặng quà từ trên trời rơi xuống. Nói chung thì bọn này cũng kén chọn lắm chứ đùa. Nếu bạn nghĩ sinh ra đã là con người đá thì sẽ trâu bò bất tử ngay từ bé thì sai rồi. Hành trình phát triển của chủng tộc này cũng cực kỳ khó nuốt. Người đá có nam, có nữ, sinh sản như con người. Nghe có vẻ bình thường cho đến khi bạn biết rằng trẻ sơ sinh của họ chỉ dài 23mm và sinh ra xong là bị mẹ bỏ luôn. Ngoài ra thì cũng đã ghi nhận nhiều trường hợp người đá nữ quan hệ và sinh sản với con người nam bình thường và đẻ ra người đá, nhưng lại không có trường hợp ngược lại. Sau khi bị quăng ra đời, những bé người đá tí hon sẽ nằm chờ lũ ong bắp cày tìm tới. Chúng sẽ phải tóm lấy con ong, bám vào chỗ giữa hàm và ngòi độc, đột nhập tổ, ký sinh vào ong chúa và sống nhờ sữa của con ong chúa. Về sự phát triển, người đá không lớn dần từng chút một như con người, mà lột xác toàn thân mỗi 6 năm. Trong quá trình ngủ, họ sẽ tự biến đổi. Khi đủ trưởng thành, người đá sẽ thoát ra ngoài và xé xác tổ ong mình đã ký sinh như một dấu mốc cho cuộc hành trình chinh phục thế giới của chúng. Lúc này thì chúng sẽ tiêu thụ mọi thứ, từ thực vật, trái cây, hạt, thịt, cá vân vân và mây mây. Nhưng đỉnh cao ẩm thực của chúng lại là mật ong, hoặc thậm chí là cả con ong. Và mặc dù có thể chịu nhiệt đến gần 1000 độ C, chúng lại dị ứng với xoài. Nếu gặp phải chuyện không hay rồi tèo, người đá không để lại xác, không tang lễ, không nước mắt mà chỉ tan thành đá rồi biến mất, nhẹ nhàng và bí ẩn như cách họ xuất hiện. Người đá không chỉ sống lâu, ngủ dai mà còn sở hữu những năng lực bá đạo, chẳng hạn như là lớp da hóa đá. Người đá có thể tự biến hình từ hình dạng con người sang trạng thái đá cứng như tượng và ngược lại. Ở dạng đá, họ gần như vô hình trong môi trường tự nhiên và độ bền cơ thể thì tăng lên đáng kể, đủ sức gồng gánh một trận chiến anime điển hình. Tuy nhiên, duy trì hình dạng con người không dễ, như anh chàng Aisho từng than, khả năng hóa đá là thiên bẩm, nhưng kiểm soát được nó thì cần thời gian và học phí.
Còn người dày dặn kinh nghiệm như Yotsuyu thì có thể chế biến linh hoạt, nửa người, nửa đá nhưng vẫn di chuyển mượt mà. 95% người đá có stand. Vì sao cao như vậy? Bởi vì những khu vực dễ thức tỉnh stand như Devil's Palm hay Wall Eyes ở Morio lại chính là chốn trú ẩn quen thuộc của người đá. Đối với họ, nơi người thường bị biến dạng thì lại là nhà ấm. Mặc dù có khẩu vị khá phong phú, người đá lại không quan tâm đến của cải vật chất. Họ không cần nhà, không cần đất, không lo trời mưa hay nắng gắt. Trời chuyển mùa là họ ngủ đông. Nhưng cuộc sống không dễ dàng khi loài người ngày càng chiếm đất, nên nhiều người đá phải lách luật, ký sinh vào hệ thống hành chính để có tên tuổi, hộ khẩu, sổ đỏ, nhưng vẫn giữ lý lịch sinh hoạt kỳ quặc đến mức không thể học hành hay làm việc hành chính tử tế. Chúng cũng rất hiếm khi yêu người thường, bởi nếu lỡ yêu thì 97,5% khả năng sẽ kết thúc bằng một vụ án mạng. Cũng bởi chúng là sinh vật không quan tâm đến xã hội, cộng đồng hay gia đình, không gắn bó, không thân tình, chỉ cộng tác nếu cùng mục tiêu và luôn sẵn sàng đá bạn ra khỏi nhóm nếu bạn hết giá trị. Mối quan hệ duy nhất bền vững mà họ duy trì chính là với bản thân mình. Bây giờ thì hãy cùng đào bới về thân phận của từng người đá xuất hiện trong JoJo Leon nhé. Yotsuyu Yagiyama là cái tên đầu tiên khiến khán giả cảm nhận rõ rệt sự đe dọa đến từ một giống loài không phải người, không phải máy, mà là đá có não. Dưới lớp vỏ bọc là một kiến trúc sư nổi tiếng, từng thiết kế cả dinh thự nhà Higashikata lẫn sân vận động bóng chày Morio. Yotsuyu thật ra là một người đá. Hắn đánh cắp danh tính của một kiến trúc sư trẻ, trà trộn vào xã hội và âm thầm phục vụ cho mạng lưới buôn bán Lokakaka của Tamaki Damo. Trong tổ chức Lokakaka, Yotsuyu từng là tay trong tham gia truy bắt Yoshikage Kira và Yosefumi Kujo. Khi Josuke mới xuất hiện, Yotsuyu nghi ngờ và bám đuôi anh. Hắn sống lì dưới tầng hầm nhà Higashikata, chờ thời cơ phục kích. Tính cách của Yotsuyu lạnh như đá đúng nghĩa. Hắn nói năng như một chiếc máy scan hình dạng con người. Hắn không nổi giận, không tức tối, chỉ chăm chăm thực hiện nhiệm vụ và giăng bẫy logic một cách vô cảm. Stand của hắn, I am a rock, đúng với cái tên im lìm mà chết người. Năng lực chính là tạo ra lực hút mạnh lên mục tiêu, khiến mọi vật thể xung quanh như mảnh vỡ, đồ vật trong nhà, đá, cây cối vân vân lao thẳng về phía đối phương với tốc độ cao. Yotsuyu không cần đánh trực tiếp, hắn chỉ cần đứng đó và thế giới xung quanh sẽ tự động đánh hộ hắn. Điều này khiến trận chiến với hắn mang tính chất tâm lý rất mạnh. Nạn nhân hoảng loạn khi không hiểu tại sao mọi thứ lại bay thẳng vào mặt mình. Hắn chính là cái mốc đầu tiên báo hiệu cho độc giả rằng người đá không giống stand user thông thường đâu, tụi này chơi kiểu khác. Đáng tiếc là sau khi mắc bẫy của Josuke thì Yotsuyu cũng chết ngạt dưới biển và tan thành vụn đá. Aisho Dainenjiyama dưới lớp vỏ là một nhân viên bảo vệ làm việc tại sân vận động Morio. Aisho thực chất là một người đá buôn Lokakaka và là một thành viên trong mạng lưới ngầm phục vụ tổ chức bí ẩn đứng sau lại quả kỳ lạ này. Nhưng không giống những người đá khác như Damo hay Yotsuyu, Aisho mang đến một hình tượng phản diện rất dễ thương và dễ tổn thương. Một gã đàn ông yếu tim, sống trong bất an, bị phản bội và kết thúc cuộc đời dưới bánh xe buýt, đúng theo cả nghĩa đen lẫn tinh thần bi kịch JoJo. Ngay từ lần đầu tiên xuất hiện, Aisho đã gây chú ý bởi vẻ ngoài lập dị và bất ổn. Khác với những người đá lạnh lùng vô cảm, Aisho lại là người đa cảm, lo âu và phản ứng thái quá với mọi thứ, kể cả một đàn chim bỗng bay qua. Cuộc đời anh từng có lúc êm đềm, ít nhất là trong tâm trí anh. Anh yêu một cô gái, tin tưởng cô tuyệt đối đến mức tiết lộ về giấc ngủ đá, chu kỳ tạm ngưng sinh hoạt mà người đá phải trải qua. Nhưng lòng tin đó đã bị phản bội một cách tàn nhẫn. Trong khi Aisho ngủ, bạn gái anh đã lợi dụng khoảng thời gian ấy để bán luôn căn nhà anh từng coi là tổ ấm, ôm tiền bỏ trốn. Khi tỉnh dậy, Aisho thấy cả cuộc đời mình từ mái nhà đến lòng tin đã bị sàn phẳng. Và như một định mệnh chéo ngoe, người cứu anh lại là Yotsuyu, đồng loại duy nhất dường như có lòng thương cảm. Aisho không giỏi giấu mình như những người đá khác. Anh không thể kiểm soát hình dạng đá, từng bị phát hiện trong trạng thái ngủ đông khi giấu mình trong một thùng hàng bị hư hại. Điều này suýt khiến mạng lưới Lokakaka bị bại lộ. Stand của Aisho Dubiwa tạo ra một cơn lốc xoáy nhỏ mang tính chất tử thần không ngừng nghỉ. Nó bám theo mục tiêu dựa trên hơi thở của họ và sẽ chém nát cơ thể nếu nạn nhân còn thở. Khó có thể tưởng tượng một kiểu stand nào vừa gây áp lực tâm lý, vừa buộc mục tiêu phải tuyệt vọng đến mức nín thở để sống sót. Cuộc đời của Aisho rẽ sang một bước ngoặt khi Yasuho và Tsurugi theo dõi hành tung của anh để điều tra về Lokakaka. Dù ban đầu hành động quyết liệt, tung Dubiwa đuổi giết cả hai, Aisho dần bối rối khi nhận ra mình bị nhiều thế lực để ý
mà lại không thể liên lạc được với người bạn duy nhất mình tin tưởng, Yotsuyu. Trong nỗi hoảng loạn đó, anh cố gắng tìm hiểu lý do bị theo dõi và đâm ra nghi ngờ cả Jobin, người mà anh từng giao dịch cùng. Khi biết một trong hai người theo dõi mình là con trai Jobin, Aisho lập tức buộc Jobin phải chứng minh lòng trung thành bằng cách để anh giết Tsurugi ngay tại chỗ. Nhưng chính lúc ấy, anh rơi vào cái bẫy tâm lý và ảo giác do Paper Moon King tạo ra. Aisho không nhận ra rằng hình bóng Jobin trước mặt anh chỉ là ảo ảnh phản chiếu từ chiếc xe buýt đang lao tới. Và khi sự thật ập đến thì đã quá muộn. Anh bị xe buýt đâm thẳng, tan xác thành đá, như một tượng điêu khắc bị vỡ thành hàng nghìn mảnh giữa phố. Anh em nhà Aphex. Đây là một cặp song sinh người đá sống ngoài rìa xã hội Morio, không tên thật, không quá khứ rõ ràng, không cá tính nổi bật. Hai anh em họ chỉ đơn giản là những kẻ hành nghề giết thuê cho tổ chức Lokakaka, nhưng giết bằng một kiểu giật nghệ. Xuất hiện vào nửa sau của JoJo Leon, họ là tàn dư của một vụ thanh trừng thất bại. Năm 2011, hai anh em từng được cử đi thủ tiêu Kira và Josefumi, nhưng bị phản đòn và rơi khỏi vách đá, tưởng như đã tàn xác. Không ai nghi họ còn sống, nhưng rồi một ngày hai gã đàn ông mặc đồ thể thao sặc sỡ và đeo túi thể hình, đầu đội mũ bóng đá trở lại Morio để làm nốt việc. Khác với những người đá mang nhiều lớp mặt nạ, hai anh em nhà Aphex không giấu mình. Họ di chuyển công khai, ra tay trực tiếp, ăn mặc lố bịch và dùng stand theo cách khoe mẽ đến khó hiểu. Hai stand Short Key No. 1 và No. 2 là hiện thân cho mối quan hệ cộng sinh gần như tuyệt đối của họ. Người Anh mang trong mình khả năng ghép lại mọi thứ từng chạm vào tay trái, biến bàn tay cụt thành bẫy giết người hoàn hảo. Người em giữ một chiếc hộp chứa khí độc ăn mòn nội tạng, thứ vũ khí tàn bạo ẩn sau vẻ ngoài trẻ trung. Họ không mạnh khi ở riêng, nhưng khi phối hợp thì giống như một vở diễn độc thoại giữa hai diễn viên song sinh. Một người tung hỏa mù, một người tung đòn kết liễu. Cuộc chạm trán với Josuke và Carrera là một minh chứng cho sự ngạo mạn hóa bi kịch của họ. Họ xuất hiện như ngôi sao sân cỏ, trình diễn stand như một pha dribble nghệ thuật, chơi bóng độc ngay giữa phố. Nhưng cái kết của họ lại không phải vì bị Josuke đánh bại, mà vì một chiếc bật lửa. Carrera, kẻ tưởng như chỉ biết hét toáng lên và chạy trốn, đã quay lại, bật lửa đốt khí độc họ để lại. Một hành động đơn giản ấy đã thiêu sống cả hai. Họ hóa đá và vỡ vụn khá nhạt nhẽo. Tamaki Damo. Có lẽ đây sẽ là một trong những nhân vật phản diện đáng nhớ nhất của JoJo Leon. Không chỉ bởi sự tàn nhẫn đến kinh hoàng, mà còn vì cách hắn giả vờ sống cuộc đời bình thường đến mức trơ trẽn. Damo tự giới thiệu mình mới 23 tuổi, nhưng vẻ ngoài thì không có chút gì gọi là trẻ trung. Thấp hơn cả bạn gái Hato, thừa cân, đeo kính râm to bản dù ở trong nhà. Tamaki Damo là hiện thân của một mớ đối lập, vừa trông tội nghiệp, vừa khiến người khác muốn chạy xa vài mét. Thực sự là tôi luôn tự hỏi rằng, rốt cuộc nàng Hato xinh đẹp đã ăn phải bùa mê gì mà thật lòng yêu cái thằng vừa già vừa xấu xí này? Hay do chơi với thằng em Choshu quá lâu nên cô nàng mất luôn tiêu chuẩn về đàn ông rồi? Ban đầu, hắn xuất hiện với vẻ ngoài lễ phép, có phần lẩm bẩm ngờ nghệch, luôn miệng nịnh bợ và cúi đầu trước Norisuke đệ tứ. Hắn biết nói những lời vừa đủ đúng mực, hành xử như một kẻ được lòng phụ huynh và ra sức tạo dựng hình ảnh người bạn trai tốt bụng. Nhưng tất cả chỉ là vỏ bọc, bởi ẩn sau lớp mặt nạ đó là một kẻ lạnh lùng, tàn nhẫn và cực kỳ nguy hiểm. Damo là kiểu người thao túng cảm xúc người khác không chút do dự. Hắn không giết người vì mục tiêu, mà còn muốn khiến nạn nhân hoàn toàn tuyệt vọng trước khi chết. Hắn nhét cá sống vào cơ thể đã tan chảy của Josefumi như một kiểu tra tấn bệnh hoạn, hoặc dùng tờ 1.000 yên để cắt lìa tay chân người khác. Với hắn, mọi thứ đều có thể biến thành một công cụ hủy diệt, miễn là kẻ kia yếu hơn hắn. Hắn cực kỳ ghét cảm giác bị đánh giá thấp, và nếu nghi ngờ người khác qua mặt mình, hắn sẽ phản ứng dữ dội. Stand của Damo, Vitamin C, chính là hiện thân cho phong cách chiến đấu của hắn. Âm thầm, lén lút rồi hóa đối thủ thành thứ không thể phản kháng. Vitamin C hoạt động bằng cách để lại các dấu tay dính trên bề mặt, và khi ai chạm vào, cơ thể của họ sẽ mềm nhũn như bún, mất khả năng di chuyển hoặc tự vệ. Khi nạn nhân đã chảy ra, Damo có thể tra tấn họ theo bất kỳ cách nào mà hắn muốn. Hắn từng giết một người vô tội để chiếm danh tính Tamaki Damo và mở tiệm vệ sinh Damo Can Cleaning làm bình phong. Đứng sau đó là cả một tổ chức buôn lậu Lokakaka do hắn điều hành như một ông trùm đầy mưu mô. Damo quay lại Morio với kế hoạch táo bạo, giả làm bạn trai của Hato để xâm nhập vào gia đình cô, nhằm truy tìm dấu vết của Lokakaka cũng như những kẻ biết chuyện trong quá khứ. Dưới vỏ bọc người yêu lãng mạn, hắn từ từ chia rẽ lòng tin trong gia đình nhà Higashikata.
Nhưng khi vỏ bọc bị lật tẩy, hắn lập tức lộ mặt thật và tấn công từng thành viên một, biến họ thành bùn ngay trong ngôi nhà thân thuộc. Hắn gần như giết sạch cả nhà, nhưng bị Josuke và Hato phối hợp đánh bại. Trong trận phản công cuối cùng, Hato đã đâm xuyên sọ hắn bằng stand, còn Josuke từ chối đề nghị bắt tay cùng phát triển Lokakaka của hắn, rồi dùng cú đấm quyết định khiến đầu của Damo nổ tung như trái dừa chín. Dolomite. Trong thế giới kỳ lạ và đầy ẩn dụ của Jojo Leon, Dolomite là một trong những nhân vật khiến người đọc vừa thấy thương hại vừa rợn tóc gáy. Anh từng là một người đá đẹp trai với gương mặt sắc nét. Tuy nhiên, sau một tai nạn kinh hoàng để bảo vệ người yêu, tất cả chỉ còn là ký ức. Dolomite hiện tại là một sinh vật nửa người nửa đá. Da anh ta thô ráp, nứt nẻ như tảng đá lâu ngày bị ăn mòn, tay chân cụt, răng vỡ vụn, mắt mở đục và vết hình tam giác kỳ lạ nằm chính giữa trán như một dấu ấn bị nguyền rủa. Không còn là người của xã hội, Dolomite sống ẩn dật bên một cái ao trong khu đền hoang. Anh không nói nhiều, cũng không còn mối liên hệ rõ ràng với những người đá khác. Nhưng trong cõi cô độc đó vẫn tồn tại một tâm trí tỉnh táo, u ám nhưng không hoàn toàn tắt lịm. Dolomite có những lúc hành xử gần giống như loài vật, nhưng cũng có lúc bộc lộ chút cảm xúc giật người, như khi nhắc đến người phụ nữ mình từng yêu. Trong quá khứ, anh từng có một mối tình không trọn vẹn với một người phụ nữ mù. Khi cô vô tình đi lạc vào một nhà máy phát điện, Dolomite đã bất chấp nguy hiểm lao vào cứu cô. Hành động khiến anh bị giật điện đến nát cả tay chân. Hình ảnh cuối cùng anh thấy là người con gái ấy bước đi, không hề hay biết người cứu mình đang hấp hối ở phía sau. Kể từ đó, Dolomite trở thành bóng ma lang thang của Morio, ăn thịt thú hoang để sống sót, bị cảnh sát săn đuổi rồi biến mất trong cô lập. Khi Jobin tìm đến và gợi lại tia hy vọng cuối cùng, cơ hội thực hiện một trao đổi tương đương để phục hồi cơ thể, Dolomite tỏ ra dửng dưng với chuyện buôn bán Lokakaka. Anh không có bạn bè, không còn khao khát quyền lực hay tham vọng gì cả. Nhưng khi nghe nói Josuke, một kẻ lai tạo từ hai con người, có thể là chìa khóa cho giai đoạn mới của Lokakaka, Dolomite không thể ngồi yên. Stand của Dolomite là Blue Hawaii, có thể lây nhiễm cho bất kỳ ai từng chạm vào máu hoặc đồ vật của người bị nhiễm, biến họ thành những con rối vô hồn. Những kẻ bị điều khiển sẽ dốc toàn lực để săn đuổi mục tiêu. Trong trường hợp này là Josuke cho đến khi chết hoặc mục tiêu bị loại bỏ. Trong khi Blue Hawaii khuấy đảo Morio bằng một chuỗi người bị lây nhiễm truy đuổi Josuke, Dolomite vẫn ngồi im dưới đáy ao, chờ đợi kết quả. Khi Josuke cuối cùng bị bắt, anh ta ra lệnh cho Josuke tự tử. Nhưng kế hoạch nhanh chóng đổ bể khi Yasuho xuất hiện kịp thời và dùng thanh sắt đập thẳng vào đầu Dolomite. Không còn tay chân, không thể kháng cự, Dolomite bị lôi khỏi bùn và thẩm vấn về đồng phạm. Dù bị đánh bại, Dolomite vẫn đủ lý trí để đưa ra một lời cảnh báo nặng nề. Josuke và Yasuho không nên dính vào thế giới Lokakaka, vì từ giờ trở đi, nó đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Urban Guerrilla. Đây là một trong những người đá khiến người đọc vừa rùng mình vừa bực mình. Một kẻ phản diện không chỉ đáng sợ bởi năng lực, mà còn vì cái cách hắn nói quá nhiều. Khi xuất hiện trong hình dạng con người, hắn là một bác sĩ lịch sự với cặp kính tròn và kiểu tóc gọn gàng. Gương mặt không khác gì mấy người làm việc trong bệnh viện đại học. Nhưng khi quay lại dáng vẻ người đá, Urban như biến thành một con thú gầm gừ, khoác đồ bảo hộ cứng nhắc, luôn chảy nước dãi và ánh mắt lác ngó nghiêng. Urban Guerrilla xuất hiện cùng với Rock Animal của mình, Do Re Mi Fa Sol La Si Do, nhắm vào Rai với mục tiêu rõ ràng. Urban có đầu óc chiến lược, luôn lên lệnh giết dựa trên phân tích ưu nhược điểm của đối thủ, sắp xếp thứ tự ai nên bị khử trước. Nhưng dù có trí tuệ và lý tưởng cao siêu đến đâu, Urban vẫn là một kẻ tàn nhẫn. Hắn không giấu giếm việc mình muốn lột da, cắt thịt đối thủ để xả xì chết, và luôn xem Lokakaka là công cụ để đẩy người đá lên nấc tiến hóa tiếp theo, không phải để giàu có mà là để thống trị. Stand của Urban Guerrilla là Brainstorm, một trong những năng lực cơ thể hóa ghê rợn nhất trong Jojo Leon. Đó là một bầy vi khuẩn hình khối Burpurzo, có khả năng làm tan chảy thịt bất kỳ ai chạm vào. Các lỗ thủng xuất hiện trên da thịt như thể cơ thể đang bị ăn mòn từng cm. Chỉ một vết chạm là đủ để biến con người thành xác sống đang bị phân hủy. Hắn lần lượt áp đảo từng người bằng chiến thuật và sức mạnh, thậm chí suýt giết chết Yasuho nếu không bị Rai dùng dao đâm bất ngờ. Urban không những sống sót mà còn phản công mạnh mẽ, trốn trong cơ thể Do Re Mi Fa Sol La Si Do như một lớp giáp sống. Nhưng chính sự tự tin đó lại trở thành điểm mù. Rai liên tục đâm xuyên khe hở, dùng Doggy Style để xuyên phá qua lớp phòng thủ tưởng như bất khả xâm phạm. Josuke và Rai phối hợp để dụ Guerrilla rơi vào bẫy, một hố nhiên liệu do bong bóng xà phòng đưa xuống, rồi châm lửa.
Poor Tom. Lại là một dấu hỏi chấm nữa đến từ tôi, vì tôi thực sự không hiểu là mấy thằng người đá này tán gái kiểu gì. Vì đẹp trai như Dolomite với iShow thì yêu gái mù hoặc bị gái cắm sừng. Còn mấy thằng dirty old man như Damo với Poor Tom lại tán được toàn các em chân dài xinh xắn. Poor Tom là một nhân vật lùn mập mặc quần đùi, hút thuốc phì phèo mà lại đủ thông minh để điều khiển cả một trận đồ chết người. Đằng sau cái tên có vẻ đáng thương và vẻ ngoài như một đứa trẻ lạc lõng là một người đàn ông trưởng thành thô tục và nhảm. Nhìn lướt qua, bạn có thể lầm Poor Tom là một đứa bé đang chơi đóng giả người lớn, thấp bé bụng phệ mặc quần sóc và áo in như vẽ trực tiếp lên da. Tom trông hệt như nhân vật phụ trong một truyện tranh thiếu nhi kỳ quặc. Nhưng đừng để bị đánh lừa. Trong tay Tom là Ozone Baby, một stand có thể hút cạn cả áp suất không khí của bạn. Tom là một kẻ biến thái hay nhìn trộm dưới váy phụ nữ, vừa nói chuyện vừa hút thuốc, vừa lăng nhăng vừa nói năng xuồng xã. Poor Tom mang phong thái của một tay giang hồ đường phố hơn là một bác sĩ. Tom cực kỳ toan tính, biết giấu bài và sẵn sàng hy sinh đồng minh. Ozone Baby có lẽ là một trong những stand có hình dạng ngộ nghĩnh nhất vì nó nhìn như cái nhà búp bê. Nhưng khả năng của nó thì hoàn toàn không buồn cười. Chỉ cần được chôn dưới lòng đất, Ozone Baby sẽ khiến áp suất trong khu vực giảm mạnh đến mức da thịt nổ tung, máu trào ngược và nội tạng bị nghiền nát. Điều đáng sợ là Tom hoàn toàn có thể thao túng vũ khí này từ xa, uống trà và chờ nạn nhân tự chết. Sau khi mất liên lạc với Urban Gorilla, Tom đoán ngay rằng chúng đã thất bại và lập tức hành động. Anh đến gặp Jobin, lôi kéo anh ta vào âm mưu phong tỏa vườn cây bằng Ozone Baby, nói dối rằng mục tiêu chỉ là Josuke và Mamezuku. Trong thực tế, cả gia đình Higashikata đều là mục tiêu, một nước cờ nham hiểm để quét sạch chướng ngại. Khi Jobin phát hiện và nổi điên, thiêu trụi cả vườn cây, Tom hoảng loạn chạy đến để vớt vát. Tuy nhiên đúng lúc ấy, anh ta chạm trán Mamezuku và mọi thứ bắt đầu sụp đổ. Sau một trận đấu căng thẳng, Mamezuku bị nghiền nát bởi sức mạnh của Ozone Baby, còn Tom dù bị buộc phải nuốt hạt thủy tùng độc, vẫn lấy được cành Lokakaka và bỏ chạy. Dù bị Josuke truy sát ráo riết, hắn vẫn giữ hy vọng khi thấy xe cứu hỏa và xe cứu thương tiến đến. Nhưng ngay khi tưởng rằng mình sẽ được cứu, Poor Tom bị bắn chết bởi một đồng minh của mình. Bác sĩ Wu hay Dr. Wu, đúng như cái tên stand của hắn, là bác sĩ chỉnh hình và bác sĩ da liễu thẩm mỹ tại bệnh viện đại học TG. Wu xuất hiện lần đầu trong vai trò đơn giản, chữa trị cho Mitsuba Higashikata, người đang gặp phải một triệu chứng bí ẩn ở tai. Nhưng chẳng ai ngờ, bệnh án mà hắn đang lập không nằm trong bất kỳ hệ thống y khoa nào cả. Nó là một phần trong kế hoạch thí nghiệm cơ thể người với Lokakaka, được ngụy trang khéo léo bằng nụ cười lịch thiệp và một khoản phí khám bệnh 200 triệu yên. Wu không phải kiểu ác nhân gào rú, ta sẽ hủy diệt thế giới. Hắn là kiểu người khăng khăng giữ vệ sinh trong lúc mổ xẻ đạo đức con người. Hắn cực kỳ nguyên tắc, luôn xin phép bệnh nhân trước khi ăn rong biển hay uống nước silicon giữa giờ khám. Hắn khẳng định chưa bao giờ trượt bất cứ kỳ thi nào, kể cả trong tình yêu, bởi vì tôi không yêu những người có vấn đề. Điểm ám ảnh của Wu không nằm ở hành vi, mà ở cách hắn hợp lý hóa mọi điều kinh khủng. Hắn coi Lokakaka là tài sản công cộng, thứ mà hắn có quyền sử dụng để cứu người, bất chấp cái giá là sinh mạng, đứa trẻ chưa ra đời hay nhân phẩm của bệnh nhân. Khả năng stand của Wu, Dr. Wu, cho phép hắn phân tách cơ thể thành hàng ngàn hạt vụn giống đá, có thể len lỏi vào bên trong người khác để thao túng hệ thần kinh và khung xương. Đó là một năng lực chính xác, lạnh lùng, vừa mô tả đúng nghề nghiệp của hắn, vừa phản ánh tính cách thao túng từ bên trong, không ồn ào, không báo trước. Cơ thể hắn có thể xuất hiện từ vòi phun nước, ẩn trong trái Lokakaka hay bám dính vào cột sống của người khác. Wu thao túng Mitsuba, thao túng cơ thể của cô, kéo Yasuho vào bẫy, truy đuổi cả hai với tốc độ và chiến thuật đáng kinh ngạc. Nhưng điều mà Wu không lường tới là bản năng của một người mẹ đang bảo vệ đứa con đã giúp Mitsuba và Yasuho lật kèo ngoạn mục. Wu bị kéo lê dưới sàn thang máy, đầu bị cuốn băng như cái bánh tét và rồi bị ném qua cửa sổ như một túi rác không đáng để giữ lại. Nhưng hắn vẫn chưa chết. Trong một màn quay lại đầy ám ảnh, Wu tái xuất từ hệ thống phun nước, chui vào trái Lokakaka. Cuối cùng để chiếm lại Mitsuba, hắn cố gắng kiểm soát cô một lần nữa, mở lọ bệnh dịch, gieo rắc cái chết trong phòng thí nghiệm. Nhưng Mitsuba, Yasuho và cuối cùng là Josuke hợp tác đã kết liễu hắn bằng bong bóng xi măng, đều không còn bị động nữa. Wu tàn rã, từng hạt cơ thể của hắn chìm dần trong xi măng, không thể tự tái tạo, không thể thoát ra. Toru quả là một trong những phản diện độc đáo và bí ẩn nhất trong toàn bộ series JoJo Bizarre Adventure. Hắn xuất hiện lần đầu dưới hình dạng của một thanh niên trẻ tuổi có vẻ ngoài dễ gần.
với mái tóc xoăn bồng kiểu afro và hai lọn tóc bạc nổi bật hai bên. Dáng người gầy gò, gương mặt có nét thư sinh, Toru không gây ấn tượng mạnh ngay lập tức, và đó chính là thứ khiến hắn trở nên nguy hiểm. Hắn dễ lẩn vào đám đông, dễ được tin tưởng và khó bị nghi ngờ. Ẩn sau vẻ ngoài này là một kẻ thao túng tàn nhẫn, thông minh và cực kỳ kiên nhẫn. Hắn tính toán từng bước đi, từng mối quan hệ và không ngần ngại vứt bỏ bất kỳ ai khi họ không còn hữu ích. Mối quan hệ giữa hắn với Yasuo là minh chứng điển hình. Một mối tình học trò tưởng như chân thật, nhưng hóa ra chỉ là bước đệm để Toru cài người vào hệ thống y tế Morio. Ngay cả khi đứng trước cái chết, Toru vẫn giữ vững thái độ lạnh đạm, thậm chí còn nghe nhạc, nhảy nhót, như thể số phận của hắn đã được định đoạt bởi thứ gì đó vượt khỏi đạo lý con người. Stand của Toru Wonder of You cũng là một trong những stand khó đối đầu nhất trong toàn bộ thương hiệu JoJo. Mang hình dạng bác sĩ trưởng khoa trong bộ blue trắng, danh tính giả là Satoru Akefu, Wonder of You cho phép hắn thâm nhập vào bệnh viện TG suốt nhiều năm mà không ai hay biết. Nhưng điều đáng sợ nhất không nằm ở vẻ ngoài hay vai trò xã hội, mà là ở năng lực của nó, gây ra tai họa cho bất kỳ ai có ý định truy đuổi Toru hoặc chính nó. Cái mà tôi gọi là sự nghiệp chướng. Chỉ cần có ý nghĩ theo đuổi, một người có thể bị ô tô đâm, rơi cầu thang, bị mưa đánh xuyên người hoặc bị bất kỳ tai nạn nào tưởng như vô tình, nhưng đều là hậu quả từ sự kích hoạt tai họa tự động. Đây không phải là đòn tấn công thông thường, đó là một loại lời nguyền khiến đối phương tự diệt chỉ vì hành động theo bản năng con người, truy đuổi kẻ thù. Toru từng bị Lucy Steele bắt gặp khi còn là thiếu niên, và hắn cũng có liên quan đến vụ tấn công Joseph Joestar. Những sự kiện đó chứng minh rằng Toru đã âm thầm hoạt động ở Morio trong nhiều thập kỷ, lên kế hoạch từ thế hệ này sang thế hệ khác nhằm đưa người đá lên vị trí tối cao. Càng về cuối chuyện, Toru càng thể hiện rõ vai trò trùm cuối. Hắn không chỉ là người điều khiển Wonder of You mà còn là trung tâm mạng lưới người đá. Thậm chí khi Yasuo còn bé, Toru đã tiếp cận cô bé và nhờ cô tìm giúp mình danh tính một bác sĩ giả neo đơn để thay thế người đó. Sau hàng loạt trận đấu cam go, Toru bị Josuke tấn công bằng bong bóng vô hình, một dạng stand phi logic mà hắn không lường trước được. Hắn bị thương, bỏ chạy rồi cố gắng hợp nhất với Yasuo để sống sót. Nhưng chính lúc ấy, Kato xuất hiện và sử dụng năng lực của mình để buộc New Lokakaka trao đổi cơ thể giữa Tsurugi và Toru. Cái kết đầy châm biếm, hắn trở thành kẻ nhận lấy lời nguyền hóa đá, tan thành bụi trước khi kịp chạm đến giấc mơ, đột biến sinh học toàn năng. Khoảnh khắc cuối cùng của Toru khi hắn tưởng mình thấy con ong từng nuôi mình thuở nhỏ, gợi một cảm giác vừa kỳ lạ, vừa bi thương. Cũng giống như con người, đám người đá có pet cưng đi theo để hỗ trợ. Có con thì bá vờ cờ lờ, nhưng cũng có con thì chỉ làm pet cảnh mà thôi. Đầu tiên là chú cún đá Iwasuke, với ngoại hình nhỏ bé, cặp tai nhọn và cái đuôi mảnh mai kết thúc bằng một chùm lông bù xù như chổi lông gà. Là một động vật đá, sinh vật hiếm có tồn tại song song với loài người đá. Iwasuke có thể chuyển đổi hình dạng giữa chó thật và đá nguyên khối tùy lúc. Bộ da của cậu không những cứng cáp mà còn có thể chịu được áp lực từ Ozone Baby. Nhưng điều thú vị hơn là Iwasuke có thể xuyên tường. Không phải kiểu chui lỗ như chó nhà ta thường làm, mà là đi qua tường thẳng tưng như thể tường gạch là không khí. Sau này, Iwasuke đã trở thành một phần không thể thiếu trong bức tranh gia đình nhà Higashikata. Doremi Fa Sol La Si Do là một con sâu đá biết chạy xe tăng. Là một động vật đá, sinh vật đồng loại với Iwasuke, nhưng khác nhau một trời một vực. Doremi Fa Sol La Si Do không phải là kiểu sinh vật bạn muốn gặp dưới lòng đất khi đang đi dạo nhẹ nhàng. Với cơ thể mang hình dạng sâu bướm, từng đốt được ghép từ các phiến đá hình chữ nhật to bản. Cỗ máy sinh học này vừa là thú cưỡi, vừa là lá chắn sống cho chủ nhân Urban Gorilla. Vâng, đúng nghĩa là một chiếc xe tăng bằng đá sống, không động cơ, không khói thải, chỉ cần một cặp mũi đánh hơi và chiếc lưỡi biết liếm để điều hướng. Khả năng đặc biệt của Doremi Fa Sol La Si Do là động lực sâu bướm, một phương thức di chuyển không tạo ra rung động, không để lại dấu vết và có thể luồn lách qua mọi lớp đất đá như một ninja đào hầm khổng lồ. Với tốc độ đủ nhanh để xuyên thủng bong bóng soft and wet của Josuke trước khi cậu kịp phản ứng. Doremi Fa Sol La Si Do thực sự là một tàu ngầm địa chất lợi hại. Nhược điểm duy nhất của nó là nước và các khu vực có hạ tầng đô thị, nơi đất bị che phủ bởi bê tông khiến nó không thể hoạt động hiệu quả. Trong chuỗi những sinh vật kỳ dị đến từ lớp đá sống của Jojo Leon, chiếc kẹp tóc Rock Animal là một trong những trường hợp kỳ quặc nhất rồi đấy. Thoạt nhìn chiếc kẹp tóc chỉ là một món đồ trang trí truyền thống màu hồng phấn, gắn một viên pha lê lấp lánh ở giữa,
trông như đồ vintage lấy ra từ một bộ phim cổ trang Trung Hoa. Người bán nó cho Yasuo tại buổi chợ trời thậm chí còn kể một câu chuyện dài dòng, đầy màu sắc huyền thoại về nguồn gốc của nó, rằng nó từng được chế tác từ thời Từ Hy Thái Hậu, rồi trải qua chiến tranh, rơi vào tay một cô gái Đài Loan và cuối cùng đến được Nhật Bản. Ngay khi Yasuo cài nó lên tóc, chiếc kẹp dần bộc lộ bản chất thật. Nó âm thầm cắm sâu vào da đầu của Yasuo, khoan từng chút một. Kết quả là Yasuo bắt đầu gặp phải các triệu chứng kỳ lạ. Da đầu cô bong tróc, gầu xuất hiện liên tục và quan trọng hơn, những ảo giác về người cha ruột của cô bắt đầu ám ảnh tâm trí. Trong một phân đoạn đầy cảm xúc lẫn rối loạn, Yasuo tưởng tượng ra cha mình đang nói lời chia tay, thú nhận rằng ông đã có gia đình mới và không còn là một phần trong cuộc đời cô nữa, khiến Yasuo dính phải quả trauma đau nhất đời. Sự thật về chiếc kẹp tóc được hé lộ là khi Kira lúc này còn sống, nhìn thấy nó và ngay lập tức phát hiện bản chất giả mạo. Anh thẳng tay phá hủy chiếc kẹp, giải thoát Yasuo khỏi ảnh hưởng của Rock Animal này trước khi nó có thể gây ra tổn hại sâu hơn. Với thân hình nhỏ gọn và thon nhọn, Dududu de Dadada sở hữu hai chân dài giống như chân nhện, kết thúc bằng những móng vuốt sắc bén, thứ hoạt động như ngòi trích và cũng là vũ khí tấn công chính của nó. Khi đâm trúng nạn nhân, chất độc đặc biệt của nó khiến cơ thể nạn nhân bắt đầu tiết ra amiang từ những lỗ hở nếu họ duỗi chân tay ra. Sinh vật này có mối liên hệ mật thiết với Toru từ tận năm 1994. Khi đó, nó bị Rai và cha anh phát hiện khi đang ăn, buộc Toru phải ra tay giết cha của Rai để che giấu sự tồn tại của Rock Human. Gần 2 thập kỷ sau, Dududu de Dadada lại xuất hiện khi Wonder of You triệu hồi nó để sát hại Josuke và Rai. Nó suýt thành công khi khiến Josuke nhiễm độc amiang qua một cú đâm bất ngờ. Tuy nhiên, Rai đã nhanh trí hy sinh một phần cơ thể của mình để tách ra, tạo thành lưỡi dao đâm xuyên sinh vật này và kết liễu nó ngay trước khi nó kịp ra đòn kết liễu. Opladi oplada là một loài côn trùng đá tí hon nhưng vô cùng nguy hiểm. Nhìn bề ngoài, nó có hình dáng giống như một dấu ấn tròn nhỏ với nhiều gai li ti ở hai bên, cùng những lỗ thông hơi dọc theo thân. Điều đặc biệt của Opladi oplada là cơ chế sinh sôi kỳ dị. Khi nó bám vào vật chủ, một số dấu vân sẽ biến mất dần, báo hiệu cho quá trình phân tách đang diễn ra. Những bản sao mới của nó được sinh ra từ các gai hai bên, rồi tự gắn vào các vị trí mới, tái tạo theo kiểu ký sinh hàng loạt, không ngừng nghỉ. Opladi oplada bám chặt vào bề mặt da, rồi đào sâu vào bên trong cơ thể vật chủ trước khi đông cứng lại. Một khi đã cắm rễ, việc gỡ bỏ nó gần như là bất khả thi. Tệ hơn, nếu nạn nhân cố gắng chống cự hoặc tìm cách loại bỏ nó, sinh vật này sẽ sinh sôi nhanh chóng, lan ra khắp cơ thể như một bệnh dịch. Nó dường như cũng phản ứng với ý định tấn công người điều khiển. Khi càng bị kháng cự, nó càng hướng tới những khu vực sống còn của cơ thể để kết liễu con mồi. Khi phát triển đến cực điểm, Opladi oplada sẽ bao phủ toàn bộ cơ thể vật chủ, khiến họ không chỉ bất động hoàn toàn mà còn có nguy cơ bị bóp nghẹt đến chết. Và cuối cùng, không có quá nhiều thông tin và cũng chẳng biết nên xếp vào đâu. Xin giới thiệu, Godrail, hay còn được gọi là Radio Gaga, là một động vật đá đặc biệt xuất hiện thoáng qua trong JoJo Leon. Dù chỉ góp mặt ngắn ngủi, nó lại được xác nhận là phản diện cuối cùng của phần truyện, đồng thời là trung tâm của vụ việc kỳ bí được gọi là sự cố Radio Gaga. Sinh vật này có khả năng ngụy trang hoàn hảo dưới dạng một lan can bảo vệ thông thường, khiến không ai nghi ngờ về bản chất thực sự của nó. Tuy nhiên, Godrail có một dạng thứ hai, nơi lan can hé lộ đôi mắt người đáng sợ. Điều đặc biệt của Godrail nằm ở khả năng bắt chước âm thanh, khi nó có thể giả giọng nạn nhân cũ bằng cách rung bề mặt kim loại như một chiếc loa sống. Âm thanh này đóng vai trò như một mồi dụ tâm lý, thu hút các sinh vật sống, đặc biệt là chim, thú nhỏ và con người. Những ai nghe thấy thường bị thôi miên nhẹ, có biểu hiện lẩm bẩm, gaga và thậm chí vô thức cởi quần áo, tiến đến gần nó mà không biết nguy hiểm đang chờ sẵn. Khi con mồi đến đủ gần, Godrail sẽ hút nạn nhân vào giữa các tấm thép của nó và nghiền nát họ, sau đó tiêu hóa xác. Tàn tích duy nhất còn lại thường chỉ là quần áo hoặc một phần thi thể, chẳng hạn như bàn chân. Vụ việc nổi tiếng nhất liên quan đến Godrail xảy ra vào năm 1941 khi người dân ở Morio bắt đầu truyền tai nhau về một lan can có giọng nói. Hàng loạt người mất tích bí ẩn, để lại chỉ là quần áo và phần thi thể. Một số hiện tượng chưa từng có, sau này được ghi lại với tên gọi sự cố Radio Gaga. Trong cùng năm đó, Lucy Steele đến Morio để điều tra về Lokakaka. Bà đi cùng Joseph Joestar, cả hai bị Godrail phục kích, nhưng may mắn đã thoát chết, buộc sinh vật phải rút lui. Và đó là tất tần tật về các người đá trong JoJo Leon.
Những sinh vật không cần ăn thường xuyên, không già, không chết vì tuổi tác, nhưng lại vô cùng chăm làm loạn. Mỗi người một kiểu, từ sát thủ im lặng đến côn trùng sinh sôi vô tổ bà, từ lan can biết dụ dỗ tới tay chơi Lokakaka chính hiệu. Dù không phải ai cũng có đất diễn nhiều, nhưng mỗi người đá đều góp phần làm nên bầu không khí căng thẳng và rối rắm, mang đậm chất JoJo. Vậy bạn thấy người đá nào ấn tượng nhất? Ai là kẻ khiến bạn rùng mình hoặc khiến bạn muốn lật lại trang truyện xem cho kỹ vì quá lạ? Đừng quên để lại bình luận phía dưới. Và nếu thấy hay thì like, share và nhấn nút subscribe để không bỏ lỡ những video bóc phốt sinh vật dị nhất trong vũ trụ JoJo sau nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở trong những video tiếp theo. See ya!